Mọi người thường nghĩ á, đậu hũ thúi ăn vô sẽ rất là thúi, hửi nó ghê vậy thôi chứ ăn vô nó không có mùi đâu. Cứ thấy chữ thúi là ăn vô là phải thúi rồi, phải ói oẹ này kia cho nó vui này kia, nó không phải nha. Khi mà mình mới lên Sài Gòn á, thì mình, bắt đầu học ngành tâm lý học, sau đó thì mình làm trái ngành. Thì tầm tháng 2023 thì mình quyết định nghỉ việc vì có một cái số rắc rối trong công việc á. Mình đã nung nấu cái ý định là ra kinh doanh rồi. Thời xưa phim Châu Tinh Trì hay TVB á, mọi người coi á thì họ sẽ nhắc là đậu hũ thúi, đậu hũ thúi. Mình cũng rất là tò mò về cái món ăn này nó sẽ là như thế nào. Tới khi mà mình lên Sài Gòn mình học á, thì mình có cơ hội mình được ăn cái món này. Mình ăn xong mình bị, kiểu, bị hút theo nó á, và quyết định là theo đuổi cái món này luôn. Đây là miếng đậu hũ thúi của Hồ Nam. Thì làm ra được cái miếng này á, thì cái quy trình nó cũng rất là phức tạp. Khi mà mình nhận được cái thành phẩm là cái đậu non về á, thì mình sẽ bắt đầu là ngâm cho nó lên men và nó thúi. Sau khi ngâm lên men xong á, thì mình sẽ tiến qua cái bước ngâm màu. Thì là khi chiên lên cái texture của cái đậu này á, nó cũng sẽ rất là khác. Vì á, nó sẽ chia ra từng lớp luôn. Nó giống như một cuốn sách vậy đó. Ở ngoài á, thì rất là mỏng và giòn. Còn ở bên trong á, sẽ xếp từng lớp, từng lớp, từng lớp đậu. Đậu của mình kiểu Trung mà nên á, nó sẽ có các gia vị của Trung Quốc nên á, là mình sẽ tham khảo các cái nước sốt của bên Trung Quốc để cho ra cái vị sốt của bên mình. Công việc chính của mình ở quán là sẽ là đi, thu thập nguyên liệu, đó là mua những cái nguyên liệu để về làm những cái sốt. Sau đó mình sẽ chuẩn bị những cái cải chua, hành, tằm và ớt để mình chuẩn bị tán. Khách của mình nó sẽ từ tệp là tầm 18 cho tới lớn tuổi luôn. Cái bé nói á là "Em tưởng đâu là thúi lắm, nhưng mà ăn vô cái mùi thum thủm em cũng chịu được." Có thể nói người lớn chắc chưa đủ đô lắm. Mình có 6 vị thì 5 vị đã cay rồi. Hồi đó lúc mà những cái ngày đầu tiên mình tới đây á là một lần mình sẽ kêu 2 phần, xong rồi một phần mình đến tới khoảng từ 2 đến 3 lần mình chỉ để ăn phô mai mặn thôi, mình thích cái cảm giác mà phô mai ngập chè trong miệng. Đặc biệt trong lòng mình làm món này, nó muối tinh cương. Nó cay, cái mùi rau này nó sương ngon luôn. Nó át đi cái mùi thối, nhưng mà nó vẫn đậm vị. Hủ húi ở mức này là được rồi. Còn nếu mà húi quá là ăn không còn cảm nhận được vị ngon nữa đâu. Trước đây á, thì mình bán ở vỉa hè, nhưng mà khi mà mình đẩy xe ra ngoài á, thì không có được một cái chỗ mà xử lý mùi tốt. Nên á, mình phải dời tới 3 địa điểm ở quận 3, dời qua Tân Phú, quận cuối cùng ở quận 12, cực kỳ hoang vu. Mình đi hẳn tiết ra tới bờ sông, nó rất là hoang vắng luôn. Bán ở đó được tới cuối tháng 11 là mình lại bị đuổi đi. Bán ở chỗ khoáng rồi nên á, là mùi nó sẽ bay theo bờ sông đi ra, nhưng mà thoáng quá nó bay đâu đó bay. Nên nó là ảnh hưởng tới mọi người xung quanh nữa. Kiểu giống như là mình bị sụp đổ vậy đó. Thì những cái lúc mà mình phải dời địa điểm từ địa điểm này sang địa điểm khác thì thành thật mà nói thì nó cũng khá là mệt, nhưng mà
Mình với bạn Đông Trà cũng đã lựa chọn con đường này rồi, mình vẫn phải tiếp tục cố gắng tìm cách khắc phục để mà tiến tới thôi. Trong cái quá trình mà làm việc thì mình với Trà cũng khá là gặp nhiều bất đồng, cũng có người này ý này, người kia ý kia. Nhưng mà cuối cùng thì, cả hai đều thống nhất chọn ra một ý chung, rồi từ đó mà điều chỉnh sao cho phù hợp để mà tiến tới thôi. Hai đứa cứ kè kè với nhau để an ủi và chia sẻ, động viên và cố gắng phát triển lên từng ngày. Mình nghĩ là á, nếu mấy bạn đã chọn được con đường khó khăn rồi, bạn phải chịu được những cái khó khăn mà nó mang lại, không từ bỏ. Đây là con đường mình chọn mà, mình chọn một cái hướng đi riêng thì mình phải chịu được những cái cảm xúc, những cái khó khăn mà nó mang lại cho mình. Giống như mình hiện tại, mặc dù chưa ổn định lắm đâu, nhưng mà như vậy là mình cũng đã vui lắm rồi. Ví dụ giờ mình thấy khó quá mình bỏ, mình chọn cái công việc khác thì nó cũng gặp khó khăn như vậy thôi. Nên nó là cứ tiếp tục phấn đấu, cứ đi tiếp, mình cũng sẽ đạt được một cái gì đó thôi. Mà nếu mà không được á, thì coi như đó là một cái trải nghiệm tuyệt vời đi. Vì mình còn trẻ mà.